Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ về việc làm nhà lưới trong trồng rau hữu cơ. Rau hữu cơ tức là rau không sử dụng phân hóa học và thuốc hóa học trong quá trình trồng. Vì sao làm nhà lưới trong trồng rau hữu cơ lại quan trọng như vậy? Đây là nhà lưới của mình nè các bạn. Nhà lưới này mình cũng mới vừa hoàn thành thôi, cho nên số lượng cây cũng chưa trồng kín vườn. Nhà lưới được mình xây dựng trên diện tích 1.000 m², tính luôn cả hồ chứa nước ở giữa. Nhà lưới được mình làm rất sạch sẽ luôn nè các bạn. Mình làm dạng nhà lưới hở, mình che lưới xung quanh và bên trên. Hở ở phần giữa hồ mình không có che lưới. Mình sử dụng khay, chậu và xây bồn bằng gạch để trồng đủ các loại rau. Bây giờ mình sẽ cùng điểm qua một số công dụng của nhà lưới nha các bạn. Công dụng thứ nhất của nhà lưới là giúp ngăn chặn côn trùng. Với các nhà lưới dạng kính thì khả năng ngăn chặn côn trùng gần như tuyệt đối. Còn nhà lưới dạng hở như của mình thì khả năng ngăn chặn côn trùng cũng rất tốt. Nhà lưới dạng hở như thế này cũng ngăn được rất nhiều côn trùng. Thứ nhất là ốc sên. Những con ốc sên to không thể lọt vào bên trong nhà lưới này. Tuy là nhà lưới hở nhưng có độ cao lớn và phần mái bên trên trải dài cho nên ốc sên không thể bò vào được. Loại côn trùng thứ hai là bọ dưa. Bọ dưa là những con màu vàng ăn lá bầu bí dưa leo đó các bạn. Trong vườn mình hiện còn sót lại một số con bọ dưa như thế này. Do mình làm nhà lưới này trong thời gian rảnh, cho nên khi chưa hoàn thành nhà lưới thì những con bọ dưa bay vào và cắn phá. Khi làm xong nhà lưới thì nó không bay ra được và ở sẵn trong vườn. Khi gặp những con bọ dưa ở bên trong vườn thì mình chỉ cần bắt và diệt bằng tay là hết. Những con bọ dưa bên ngoài không vào được nữa. Và ngăn được nhiều loại côn trùng khác có tầm bay thấp, như con bọ rùa chuyên ăn lá khổ qua cũng không vào được. Vẫn còn nhiều chỗ trong vườn mình chưa trồng, như là chỗ này, do mình cũng mới vừa làm xong nhà lưới thôi. Bên này mình trồng su hào trong chậu nè các bạn. Như các bạn biết, su hào là một loại sâu rầy rất thích. Su hào trong vườn của mình cũng bị sâu cắn phá nhiều. Như củ su hào này bị sâu cắn nè các bạn. Sau vài lần mình bắt và diệt thì không thấy su hào bị sâu cắn nữa các bạn. Do có làm nhà lưới thì lượng côn trùng không nhiều, rất là dễ kiểm soát. Đây là su hào loại củ dẹp, khá to luôn các bạn, gần thu hoạch được. Còn đây là su hào củ tròn. Nguyên dãy bên này là su hào hết đó các bạn. Bên trong nhà lưới có rầy rệp thì các bạn có thể sử dụng dầu niêm và nước bò hòn để diệt. Các bạn tham khảo video cách diệt rầy mềm cho rau cải trồng hữu cơ. Mình có chia sẻ chi tiết cách sử dụng dầu niêm và nước bò hòn trong video đó. Còn đây là mướp táo. Các bạn trồng rau hữu cơ nhiều mà các bạn không có nhà lưới thì các bạn diệt được một vài con sâu trong vườn thì hàng chục hàng trăm con sâu rầy bên ngoài xâm nhập và tấn công vườn rau của các bạn. Cho nên khi trồng rau hữu cơ không sử dụng phân hóa học và thuốc hóa học thì việc làm nhà lưới rất cần thiết. Đây là giống bầu lai này các bạn, lá rất to. Cây đang phát triển rất mạnh. Đây là dàn mướp của mình nè các bạn, đang có nhiều trái non. Đây là giống mướp hương. Đang ra rất nhiều hoa cái luôn các bạn. Chỗ này rộng và còn trống, mình dự định sẽ trồng dưa lưới ở khu vực này. Dưa lưới mình sẽ ghép với gốc bầu, mình sẽ chia sẻ với các bạn trong những video tới. Xà lách này các bạn, rất to lớn. Bên này là các loại rau mình mới gieo.
Đây là cải kheo. Khay này là su hào mình ươm thêm để trồng nhiều lên nè các bạn. Còn khay bên này là bắp cải. Có nhiều bạn trồng rau đợt đầu tiên, rau phát triển rất tốt và không bị sâu bệnh. Nhưng đến đợt thứ hai, đợt thứ ba thì sâu rầy phát triển lên cấp số nhân. Cho nên làm nhà lưới trồng rau hữu cơ là một việc rất cần thiết. Nếu như không có nhà lưới thì các bạn có thể trồng rau hữu cơ ở một diện tích rất nhỏ thôi. Còn nếu như các bạn muốn tăng diện tích trồng rau hữu cơ lên thì bắt buộc phải có nhà lưới. Nếu không thì các bạn sẽ không kiểm soát được côn trùng gây hại. Bên này là dưa hấu ghép gốc bầu nè các bạn. Mình có chia sẻ với các bạn trong video cách ghép ngọn dưa hấu lên gốc bầu. Mình có bao trái lại để phòng ngừa ruồi đục trái. Khi làm nhà lưới xong thì mình không thấy ruồi đục trái xuất hiện trong vườn. Mình bao trái lại chỉ để cho an toàn thôi. Nếu trong thời gian tới mình tiếp tục không thấy ruồi đục trái xuất hiện thì mình không cần bao trái lại luôn các bạn. Tiếp theo mình sẽ nói về công dụng thứ hai của nhà lưới. Công dụng thứ hai của nhà lưới là giúp giảm được nắng nóng. Trồng rau trong mùa hè thì nhà lưới sẽ giúp giảm được khoảng 20% lượng nắng, giúp cho rau cải phát triển được tốt hơn. Công dụng thứ ba của nhà lưới là ngăn mưa làm dập rau. Đang trong mùa hè nóng bức gặp cơn mưa trái mùa nè các bạn. Hạt mưa khi gặp lưới bên trên thì sẽ bị xé nhỏ ra, cho nên không làm ảnh hưởng rau bên dưới. Hạt mưa bị lưới xé nhỏ cho nên rất mịn, không làm ảnh hưởng rau bên dưới dù là rau mới nảy mầm luôn nè các bạn. Tương tự như nhà lưới còn có nhà màng, nhưng với mình thì mình thấy nhà lưới thích hợp hơn, do chi phí làm nhà lưới rẻ hơn nhà màng rất nhiều và nhà lưới thoáng mát hơn nhà màng. Chi phí làm nhà lưới sẽ tùy thuộc vào diện tích. Nếu như các bạn làm nhà lưới chỉ có vài chục mét vuông thì rất rẻ thôi, và chi phí sẽ tăng lên khi các bạn tăng diện tích lên. Nếu như các bạn yêu thích và được yêu cầu thì trong video tới mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm nhà lưới để trồng rau hữu cơ như thế này. Các bạn có thể để lại yêu cầu ở phần bình luận bên dưới.